Alo, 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 một hai ba, Ừ, một hai ba. được rồi chị. Ok. Ừ. Lấy giấy bút ra nha. Ghi bài cẩn thận thôi. Vâng. Được. Ok. Cái bữa nay mình tiếp tục qua lịch sử nha. Chắc bữa nay mình phải học 2 buổi á. Cái bài này bữa nay dài này. Ok, bữa nay mình sẽ vô how Vâng. stalling stuff Ukraine. Ok, là gì? Stuff là gì? Chưa biết chị. Đói nha con. Làm cho nghèo đói luôn Vâng. con. Of. Ok, Vâng. làm cạn kiệt. Ok, ví dụ stuff. Okay. Stalin là ai? Biết Stalin là ai không? Biết thầy, cái ông thủ tướng Liên Xô thời chiến tranh thế giới thứ hai. Đúng rồi, hồi xưa. Пухлих у полі по житах, а скільки лежало по дорозі мертвих. Biden đã béo, okay. Swollen là sưng nè. So many dead people lay down on the road. Chắc cũng khá giống mà nạn đói coi. Голодомор я добре Vâng. пережила. Nè, nó cũng có một cái tên riêng luôn. Лежало по дорозі мертвих. Голодомор я добре. Holodomor. Con nhớ cái nạn diệt chủng Do Thái nó tên là gì không? Tiếng Anh là gì? Nhớ không? Nạn diệt chủng Do Thái tiếng Anh là gì nhớ không? Con nhớ không? Ừ. Không. Chắc cũng chưa. Nó là cái Holocaust. Okay. Chưa học. Khá giống đó, thấy không? Đó, Holocaust. Đấy, Vâng. từ Holo đó, nó cũng là cái nạn gì đó. Holodomor. Ok. Survive. Пережила і пам'ятатиму, скільки житиму. This is Rostislav, reading the words of his grandmother Lydia, who lived in Ukraine. Це страшно Con thấy tốc độ gì nhanh không? Kịp không con? дивитися і згадувати. Lydia was a witness and survivor of a horrific man-made famine that killed millions in Ukraine. Không, famine là nạn đó này. Nói chung một cái giống cái hồn đó ở Việt Nam mình. Khá là tương đồng. Ok, cái vô famine. My father had famine that of a horrific man-made famine that killed millions in Ukraine. Famine. Nạn đói á. Famine. Hiểu chưa? Horrific, man-made nè, kinh khủng nè, man-made đó. Biết không? Famine that killed millions in Ukraine. My father has recorded an oral history that his grandmother told him, and he just recorded it in ink pen. А в нас сім'я 10 осіб. А в нас сім'я. Có cái consist of nè, nhớ nha. Consist of bao gồm đó, nhớ chưa? Consist of. Consist of. Consisted of. Сім'я 10 осіб. Батько увечері каже: подохнемо з голоду, щось треба робити. З голоду. Батько увечері каже. Nghe không? Starve to death. Okay, we would starve to death. Thấy không? Chết đói đúng không? Nghĩa chết đói luôn. Chúng ta sẽ chết đói mất. Подохнемо з голоду, щось треба робити. The famine hit several parts of the Soviet Union from 1932 to 1933. But in Ukraine, it became known as the Holodomor, a term meaning death by starvation. It was genocide, death by starvation.
it was genocide, carried out by a dictator who wanted to keep Ukraine under his control. Genocide là diệt chủng nhân con. Ok chưa? Genocide nó cũng là Do Thái cũng là genocide con, diệt chủng, giết nhiều người. Okay. Dictator là cái gì? Dictator. Carry out là thực hiện. Ok chưa? Carry out là thực hiện. Dictator là cái gì? Dictator là nhà độc tài nha, độc tài. Who wanted to keep Ukraine under his control? Okay. And would do everything in his power to cover it up for decades. To cover it up for decades. Cover it up là cái gì? Would do everything in his power. In his power, thấy không? Trong cái tầm sức mạnh và cái quyền lực. Cover it up là che đậy. Cover for decades. Mình không có được học về cái nạn đó này trên trường đâu con. Sau này lớn lên con không có được học đâu. Không có tập trung nhiều lắm về cái lịch sử của nước Nga nhiều lắm ở trong sách. Famine, okay, trước. In 1917, after the fall of the Russian Empire, Ukraine briefly gained freedom. But by 1922, it was forcefully integrated into the newly formed Soviet Union. No. Forcefully integrated. Integrated là sát nhập con. Hòa nhập, sát nhập. Ví dụ integrate. Forcefully là cái gì? Forcefully là cái gì con? Nó là trạng từ của từ force gì? Force đúng không? Trạng từ của force là cái gì? Force là cái gì con? Force là lực lượng. Force, vũ lực. Chưa biết gì. Danh từ vũ lực. Okay. Vũ lực. Okay. Sát nhập cách vũ lực. Thầy Into a newly formed Soviet Union. Thầy cho con vào lấy cái sạc. Lấy cái gì con? Lấy gì? Cái sạc điện. Sạc điện. Đi lấy. Rồi. Fully integrated. Okay. Các vũ lực. Tiếp tục nha. And became known as the Ukrainian Socialist Soviet Republic. Cái socialist, bữa mình học socialist là gì rồi? Có hai trường phái socialist với capitalist. Socialist là gì? Gì đây? Socialist là gì? Socialist là cái gì? Mình có hai cộng sản, đúng rồi, nhớ nha. Tốt.
At the time, the country was largely rural. Rural là cái gì? Và cái thời điểm đó cái đất nước như thế nào? Rural là cái gì con? Thì nhìn xung quanh nè, nhìn xung quanh trong hình nè, cái đất nước nó như thế nào? Rural. Nông thôn nha, đồng quê. Vô rural. Thầy nhớ mình có học không? Rural. Thời điểm đó, okay. Most of the population were villagers and farmers. Villager and farmer. Okay. Self-reliance Self-reliance. is a very important thing for every Ukrainian. Self-reliance Rely là dựa vào, okay. Self là bản thân đúng không? Tự dựa vào bản thân, okay. Tự chủ, tự cấp. Rely là y dài nha, rely y dài nè, rely on là danh từ, okay. Rely on, okay. is a very important thing for every Ukrainian, and so having that piece of land, cultivating that land was something that was very important to so many. In fact, Ukraine was known for its farmland. Was known for its farmland, okay. Hiểu đại khái, okay. Bây giờ nghe kịp không? Okay. Nhanh quá. Nhanh quá không có kịp hiểu ý thì nhớ cho thầy. With some of the world's most fertile soil, the country was a huge grain producer. With some of the world more fertile, okay. Đất màu mỡ con. Vì thế Ukraine trên thế giới này xuất khẩu phần lớn cái lúa mì con, lúa mì đúng không? Thấy không? The country was a huge grain là cái hạt đó con, hạt đó để sản xuất lúa mì, lúa bạch đó. Đó. Especially in these regions. Over time, it became known as the breadbasket of the Soviet Union. Basket, bread là bánh mì đúng không? Basket là cái rổ đúng không? Nói chung là sản xuất bánh mì của Soviet Union. And Joseph Stalin wanted complete control of it. When Stalin rose to power in the mid-1920s, a distinctly Ukrainian culture and national identity were thriving. A distinctly Ukrainian culture and national identity were thriving. Là gì? Cái văn hóa đúng không? Cái văn hóa riêng biệt và cái danh tính, okay. Cái đặc điểm đất nước. Thriving, cái vô thriving là phát triển. Thrive, T-R-I-V-E nha. Ving là thrive, in là improve, and phát triển. Đó. Gặp khó khăn là cái gì? Giống như bây giờ thôi con thấy không? Đó, Ukraine nó không giống nghe là vậy, nó có văn hóa riêng, okay. Có chủ quyền riêng đúng không? Distinct, okay, distinct là riêng biệt. But by the late 1920s, he and other Soviet leaders feared it could bring on a Ukrainian revolution. Fear it could bring on a Ukrainian revolution, okay. Chủ nghĩa sợ là phản đúng không? Nó có sẽ tới cái cuộc khởi nghĩa. They decided to crack down on what they saw as an ideological threat to the Soviet regime. Okay, they decide to crack down. Bẻ gãy luôn con. On what they saw. Ideological threat. Threat là cái mối đe dọa đúng không? Ideological là về cái lý tưởng đó. Okay. Đối với là cái chế độ Soviet, bởi vì Soviet là một như không biết cộng sản rồi đó đúng không? Là giống nhau hết. Okay.
and they began a widespread violent purge of Ukrainian intellectuals. Okay, they began a widespread là cái gì? Rộng rãi, okay. Violent purge, Vâng. thanh trừng, vũ lực nghĩa là giết người đúng không? Bắt giam giết nè. Intellectual là cái gì? Tri thức. Vâng. Okay. Đấy, Vâng. hiểu nghĩa đó. Bắt đầu bởi vì tri thức làm gì? Tri thức mới dạy được người dân đúng không? Người ta có học người ta mới Vâng. tin tri thức. Đó, nên phải bẻ cái nhánh đó trước. Okay. Đấy, widespread violent purge, ghi vô cho thầy cái widespread, ghi widespread này, violent là vũ lực nè, bạo lực. Purge là thanh trừng, purge, violent purge. Intellectual, okay. Anh thấy intellectual không? Đó, nó là danh từ của intelligent đó. Đó, intelligent đúng không? Nhưng mà nói về người. Intellectual, tri thức. Ok chưa? Vâng. Along with priests and religious structures. You have to think about it as kind of decapitating the leadership Đó. Deep. Decapitating nghĩa là chặt hả con? Tiêu diệt. Cái leadership là gì con? Leader đúng không? Mình hay nghe đúng không? Lãnh đạo của đất nước đúng không? decapitating the leadership of the country. You cut off its head, basically. Around the same time, Stalin introduced a 5-year plan that would eventually give him control of Ukrainian agriculture. Kế hoạch 5 năm. Dần dần kiểm soát. Now, eventually. Cái ghi vô eventually là dần dần coi. Ghi vô. Cái này sẽ hay lắm. Eventually. Rồi. Okay. Give him control. Okay. Agriculture, ghi vô agriculture là nông nghiệp không? Nông nghiệp đúng không? Rồi thôi. The goal was to industrialize all of the Soviet Union at a rapid pace. The goal was to, mục đích đúng không? Mục tiêu. Industrialize, con nhìn trong hình nè. Công nghiệp hóa. Industry là công nghiệp. Okay. Industrialize, okay. Công nghiệp hóa. Cái từ này biết cái từ industry này thôi là được. Không biết cái thời đó mà muốn phát triển phải công nghiệp hóa đúng không? Chạy theo mấy nước khác. Okay. Rapid, at a rapid pace, cái tốc độ nhanh, cái rapid nhanh. Which meant building up industries like electricity, coal, and steel. Which mean, okay, có nghĩa là xây những cái ngành công nghiệp như là điện, coal nè, than đá và thép. Okay. Bây giờ cũng vậy, Nga cũng đang chiếm phần lớn về cái kim loại, sắt thép nhiều. To fund this project, Stalin turned to the collectivization of agriculture. Fund nghĩa là có tiền á, okay. Lấy tiền có tiền, okay. Stalin turned to the collectivization of agriculture là gì thì không chắc. Khả năng cao là thu đó, con lấy cái nông nghiệp, lấy cái nông sản của người dân đó, đem bán xong rồi nên người ta mới chết đó, thấy không? Lấy luôn đó. Chiếm luôn á.
Collectivization là cái gì? Anh thấy động từ là collect không? Collect đúng không? Vâng, Cái gì thì không biết tiếng Việt là cái gì, có một từ riêng đó. which meant consolidating individual farms across all of the Soviet Union into large state-run farms. Nghĩa là tập hợp, ok, tập hợp tất cả người dân nhỏ đúng không, cho người ta vô chung một cái đơn vị, cái kiểm soát bởi nhà nước, okay. Hiểu không? Nghĩa là bây giờ tất cả mọi thứ đều bị kiểm soát bởi nhà nước, okay. Bởi Liên Xô đó. Tất cả mọi quy trình hoạt động cái gì cũng được đó. If you combine, 60, 70, 80 small farms kết hợp lại thành một cái one big farm này, thấy không? Một cái trang trại lớn luôn. to one big farm, it's easier to control it. It's easier to extract surplus grain or surplus sugar or whatever that farm produces. Easier, extract là thu hoạch, thu lợi á. Surplus hơi khó này, chắc phải con còn kia. Surplus là cái thứ dư ra không? Thường làm phải có dư ra chút đỉnh. Ok, thu hoạch mà. Cái gì mà nó dư ra chút. In Ukraine, the plan gave Stalin direct control over grain production, which meant he could extract all of the crop to sell to the West as a way to fund Soviet. Thấy không? Vì sao người ta chết đói đúng không? Đó, do bọn Soviet, ok, thu, lấy hết, ok, đúng không? Lấy hết, xong rồi đem bán qua cho phương Tây. Nè, extract out the crop này, crop là vụ mùa nha con, video crop là vụ mùa. Vụ to sell to the West, nó bán cho phương Tây. He could extract all of the crop to sell to the West as a way to fund Soviet industrialization. By this policy of industrialization, by taking away everything that grew on the land. Taken away kìa con. Lấy đi đúng không? Okay. Những cái gì mà được trồng trên những cái đất. Stalin aimed to really destroy that connection between the land and life itself. That was one of the key ideological things in industrialization, saying that it's not about the land, it's about the state, the Soviet state that will then provide. It's not about things in. Cái chủ công nghiệp hóa là cái gì đúng không? Nó chỉ quan tâm là làm giàu cho nhà nước trước, xong rồi nhà nước mới quan tâm được cho dân. Đó. Nên người ta phải ráng theo. Industrialization, saying that it's not about the land, it's about the state, the Soviet state that will then provide for your livelihood. Many Ukrainian farmers who had worked independently for their entire lives resisted Stalin's plan. Resisted, kháng cự, okay. Stalin plan. Resisted, kháng cự, ghi vô resist, kháng cự. Resist. So Stalin found another way to attack them. Okay, found another way to attack them. He launched a propaganda campaign to smear farmers. Okay, launch a propaganda. Okay, propaganda campaign. Okay, truyền thông của con. Cái gì ta? Thầy quên mất cái từ rồi. Okay. Nó đăng lên báo để kích nông dân kìa, nó xấu á. He labeled anyone resistant to collectivization a kulak, a Russian term for a wealthy peasant, and depicted them as greedy exploiters. Nè, a Russian term, cái kulak là cái gì?
cái người nông dân wealthy là giàu, đúng không? Và miêu tả này còn thấy hình con lợn không? Đó, hình nhúng mạch, đúng không? Đó, greedy, Vâng. greedy là tham lam, exploiter là những kẻ thu lợi á. Cái lợi dụng để thu lợi. Greedy là tham lam này. Vâng. And enemies of the Đó, và là kẻ thù, kẻ thù của đất nước. and sometimes as literal parasites. Còn kêu là ký sinh trùng nữa không? Như là ký sinh trùng. Parasite, ký sinh trùng đó. This was a way to drive a wedge within a community, and it's a way to justify, I think, what to drive a Wedge, ok. Nói chung là gây bất đồng, ok. Xáo trộn trong cái cộng đồng đó. wedge within a community, and it's a way to justify. Justify là cái gì? Để tạo ra một cái lý do chính đáng đó con. Đấy. Xác đáng, giống như bây giờ Nga con thấy không? Vâng. Lý do là giúp dân cái vùng tự trị. Ok. Thật ra đó. I think what the Soviet state and what the Communist Party is trying to do on the ideological side. No matter how rich or poor, Stalin seized the belongings of the so-called kulaks. And no matter how rich or poor, okay, Stalin seized là lấy đó con. Seize là lấy, đúng nghĩa luôn á. Lấy. Seize là lấy. Cướp luôn á. Okay. Kulaks. Right, kulak. He then exiled, imprisoned, or executed hundreds of thousands of them. Exile là cái gì? Trục xuất nè. Imprison. Or executed. Giết luôn á con. Xử tử. Vâng. Thousands of them. Okay. Exile in prison. Okay. In prison là bắt giam. And for the farmers who remained, he engineered a famine to starve them. Okay. Nhưng mà gì còn sót, những nông dân sót lại là cái gì? Okay. Thì engineer famine, okay, cho một cái nạn đói để starve them. In 1931, Stalin deliberately set quotas for grain production that were far beyond. Stalin deliberately set quotas. Cái deliberately là cố ý nè, không có cần ghi cũng được, nhưng mà ghi từ quota. Set quota nghĩa là đặt cái mức đó, hạn mức là phải đặt mục tiêu cho cái việc sản xuất hạt cái lúa. As for grain production that were far beyond the capacity of Far beyond cái sức của nông dân. Okay. farmers across the Soviet Union. When farmers failed to meet those quotas, Stalin's men swept their farms to confiscate all the grain. Stalin's men swept their farmers failed to meet nè. Okay.
không có đáp ứng được cái hạn mức đó, không có yêu cầu đó. To Thì meet those quotas, Stalin's men swept their farms to confiscate all the grain sweep the farm, càn quét, ok, để tịch thu, còn confiscate. Ok, nói chung là cũng chưa cần ghi đâu, mấy cái từ này khó. All the grain they could they find. could find. Records show the Soviets took over 4 million tons of grain from Ukraine alone in 1932. Took over. Okay. That same year, a new law punished anyone who took even a handful of grain or was caught hiding grain or bread with 10 years in prison or the death penalty. Hay ác không con? Mày caught hiding được con? Nè, lùi lại chút. Cái năm đó, Took even a new law, cái luật mới, punish là trừng phạt những ai mà took even a handful của nó, hand là cái tay đúng không? Chỉ một cái nắm, cái hạt, ok. a handful of grain or was caught hiding grain or bread with 10 years in prison or the death penalty. Was caught hiding grain. Okay. Or bread hoặc là bánh mì. Đấy. 10 năm ở trong tù luôn. Hoặc là death penalty được không? Death penalty. Okay. Stalin's oppressive collection policy created a famine that started spreading Oppressive, ok. Độc ác nè. Cái gì ta? Độc đó, ok. Policy là cái chính sách, ghi vô cái từ policy ghi được nè. Được rồi. in grain producing regions across the Soviet Union. Some party members sent Stalin letters about the growing crisis, pleading for a change in Right, okay. pleading for a change in policy. Leading, okay, năn nỉ, okay, kêu gọi, okay, change in policy, chính sách, okay. And that's what makes it so diabolical, because if a government is really concerned about its population, its people, then at the end of the first about its population, Concern about, okay, nếu thật sự quan tâm, okay. its people, then at the end of the first famine year, it can reverse its policy. Thì cuối cái năm cái nạn đói đầu tiên đó, đúng không? Thì nó có thể, chính phủ có thể thay đổi, reverse là đảo ngược này con. Reverse its policy, okay. But instead, the government and the party actually doubled down. Tăng cấp đôi luôn ha. Double down. Their commitment to collectivization made the famine deadly in many parts of the Soviet Union. When it came to Ukraine, Stalin's need for the complete submission of its people compounded the effects of the famine. Complete submission nè. Okay. Cái sự đầu hàng hoàn toàn đúng không? Stalin's need for the complete submission of its people compounded the effects of the famine. In the fall and winter of 1932, Soviet police began seizing not just grain. Okay, bắt đầu seizing not just grain kìa con. Không chỉ là mấy cái hạt, okay. But anything edible. Tất cả mọi thứ ăn được luôn. Cái thứ gì khác mà ăn được cũng tịch thu luôn. Kinh dị không? Kinh hoàng không? From livestock. Kể cả gia súc này, livestock là gia súc này, bây giờ
Nghe số cái cầm đó. Gây ra rận độ. Farms in Ukraine and sometimes entire villages were blacklisted for missing grain quotas, torn apart for food, and prohibited from receiving any Những cái chỗ nào mà được blacklist này con, kể cả một nguyên, đôi khi một nguyên cả làng. Blacklist là vô danh sách đen á, đúng không? Thì sẽ không được nhận entire trợ cấp villages were black khi mà không có đạt được cái gì ta, cái danh, cái chỉ tiêu á, thì listed for missing grain quotas, torn apart for food, and prohibited from receiving any supplies. nè, prohibit là cấm, ok, from receiving any supply, ok. And in January 1933, knowing Ukrainians were leaving in search of food, Stalin closed the borders of Ukraine. Khi mà người dân nè bắt đầu rời đi để kiếm đồ ăn nè, thì đóng biên giới, Stalin closed the borders of Ukraine and policed migration from Ukrainian villages to cities too. không cho người dân đi luôn. In the coming months, tens of thousands of Ukrainian villagers were caught trying to flee Caught, bắt khi mà đang trốn chạy, and were sent back to their homes to starve. bị bắt đuổi về nhà để cho chết đói, hay ác kinh dị không? This was a targeted extermination of peasantry. People tried to find Mass grave, okay. Đấy, mộ tập thể, food in, wherever they could, in rivers and streams. They began to eat their animals, birds and mice, whatever they could find on trees that would give them some sort of sustenance. People were so desperate that they ate flesh from animals that they found on the road, and some even resorted to cannibalism. Sẽ có một số thì ăn thịt đồng loại luôn con. Thấy cái bài học bữa nay nó hơi đen tối nhưng mà lịch sử mà con, đó, Nga. But even in this unimaginable suffering, Ukrainians fought for their lives They fought for their life. Chiến đấu. and each other. She was my great grandmother. I have fond memories of her. My dad, when he took me to her village, I was really young. So Lydia's house is actually my first memories. The way Holodomor happened, it was mostly happening in the rural areas. Lydia was a student at the time. And she actually told me about how they survived. Ночью під деревом викопали ям. Đất ở hole, ok. Làm cái nào để sống sót lại như thế nào? Đào cái hố, ok. Nhiều hồi kia rồi. Nhiều hồi trễ rồi. Bữa nay đến đây thôi con. 8 phút nha. Okay. Nó nhớ nhiều từ mới lắm đó nha con. Okay, bữa nay đến đây thôi. Okay. Nhớ học từ mới anh thầy á. Okay. Bữa sau thầy hỏi ôn nó nha. Cho okay, được. See you thứ 6. Okay, see you on Friday.